Đây có lẽ là một trong những cái hộp mì mà cái topping của nó Ninh thấy là to nhất trong tất cả các loại mì mà Ninh từng ăn mọi người ạ. Đấy, đóng nắp vào. Nhờ bỏ rau củ. Đúng rồi. Nước này lạ lạ ngon ngon nha. Đúng là nó hơi thiên vị muối nhưng nó không mặn. Cái thịt nó ngon luôn, rất là đẫm gia vị luôn. Đó. Và phía bên trên này Ninh đoán là trứng. Xin chào các bạn đang quay trở lại với channel Ninh Tito. Các bạn thân mến, ngày hôm nay chúng ta lại có mặt trong một tập ở nhà ăn cả thế giới. Đợt này thì dịch quá nên là Ninh cũng không đi đâu được nhiều, chỉ có đi lang thang phòng tập này, xong rồi thỉnh thoảng đi siêu thị này, xong rồi về nhà bố mẹ các thứ thôi, cũng không đi đâu nhiều lắm. Ở gần phòng tập của Ninh thì có một cái siêu thị Nhật, bởi vì nó là ở khu Kim Mã, là cái khu người Nhật, một trong những khu người Nhật rất là lớn ở Hà Nội. Thì ở trên đấy có một cái siêu thị là Tomibun. Ở siêu thị đấy có rất là nhiều những cái đồ Nhật hay và lạ. Chính vì vậy hôm trước khi mà đi tập xong thì Ninh quyết định là sẽ ra cái siêu thị đấy và nhặt rất là nhiều những tóc mới chà tai, nhặt rất là nhiều những cái mì để có thể review cho các bạn xem là mì Nhật nó như thế nào. Thật ra thì mình cũng đã search ở trên YouTube xem là đã có ai review mì Nhật các loại chưa. Riêng về đồ đóng hộp như này thì cảm thấy là chưa có nhiều lắm, nên là ngày hôm nay trong tập ở nhà ăn cả thế giới mình sẽ giới thiệu cho các bạn tất cả các loại mì Nhật mà mình có thể nhặt được ở đấy. Và đó là những loại nào? Hãy cùng khám phá trong tập ngày hôm nay. Đừng quên like, share, subscribe kênh YouTube của Ninh cũng như là follow Ninh trên Instagram và fanpage Ninh Eating nhá. Cùng bắt đầu thôi. Hold up. Đầu tiên thì Ninh có một cái hộp mì này. Nhìn thiết kế của nó khá là đơn giản, nhưng đây là Cup Noodle, một trong những cái hãng mì nổi tiếng nhất của Nhật mọi người. Tức là hãng mì quốc dân luôn đấy. Đợt đi Nhật mình cũng có mua ăn thử thì thấy khá là ngon, nên ngày hôm nay mình cũng muốn giới thiệu cho các bạn. Và đây chính là vị seafood, đó chính là vị hải sản. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với một cái mì mà cũng một trong top 5 những cái mì ngon nhất ở Nhật, đó chính là mì UFO. UFO này thì nó có hai dạng, một dạng hộp vuông, một dạng hộp tròn. Thì Ninh lấy cái dạng hộp tròn cho nó ra giống cái UFO mà kiểu Unidentified Flying Object, tức là vật thể bay không xác định. Mì udon vị cà ri, Donbei Curry Udon. Ninh không biết đọc tên đâu, nó như thế này mọi người ạ. Đó, mì udon. Hôm nay mình cũng cố gắng nhặt hết những cái loại mì nó đa dạng kiểu mì. Tiếp theo ở đây là mì ly rau diếp tanmen. Tanmen cũng là một cái loại mì mà lát nữa thì mình sẽ chia sẻ với mọi người. Đây, mì này có vẻ là rau củ đấy. Và cuối cùng, cũng không hẳn là mì lắm nhưng mà mình thấy khá là xinh và cũng chỉ có clip này để có thể đưa được vào thôi, đó chính là hoành thánh Nhật. Hoành thánh này thì đấy, nó nhỏ thế này thôi nhưng mà giá nó khá là đắt, 50 mấy nghìn cơ. Nên là ngày hôm nay Ninh sẽ review cho các bạn 5 cái hộp mì này để xem là cái loại nào ngon, các bạn ra siêu thị Nhật các bạn có thể nhặt. Ok, cùng bắt đầu với ta-da! Đây là một cái loại mì yakisoba, một trong những loại soba. Thì các bạn biết là yakisoba là một cái loại mì xào, xong rồi ở trong đấy có cả rau bắp cải. Thì ở trên đây cái hộp của hãng ấy họ cũng có ghi luôn là Unidentified Flying Object. Nhưng mà Ninh có đọc được một cái bài phân tích của hãng ấy ở trên mạng, thì người ta có phân tích 3 cái chữ này theo cái nghĩa khác. Một U là umai, tức là ngon. Còn F này tiếng Nhật là đợi tí Ninh nhìn Futoi, Ninh nhìn phao. Futoi nó tức là cái sợi mì to và dày. Còn cuối cùng O này tức là oki, tức là bắp cải cỡ lớn, thì dịch ra nó cũng khá là sát nghĩa. Thì đấy chính là cái hộp mì này, và hộp mì này thì giá nó rất là đắt. Cái hộp này có giá 91.000, còn nếu mà các bạn mua cái loại vuông mà Ninh đang để một cái kiểu ở đây thì nó rơi vào khoảng tầm 98.000 nếu mà bán ở Tomibun. Thì bây giờ mình sẽ mở nó ra nhé. Cái hộp này thiết kế cũng khá là xinh và nó không phải là dạng nước nên là nó không cho cái hộp cao lắm. Ở trên lại có một cái gói gì mà lại dán ở ngay ngoài đây. Wow, trên đây toàn tiếng Nhật thôi mọi người ạ. Đây, ở phía ngoài này thì nó sẽ có một cái phần là hướng dẫn sử dụng. Đầu tiên thì Ninh sẽ mở cái hộp mì ra và chỉ mở một nửa thôi. Đây này, trong đây sẽ có một cái gói, đây là gói sốt này để trộn mọi người ạ. Còn đây là gói rau, sao người ta không cho luôn vào trong nhỉ? Và ở đây thì sẽ có một cái gọi là vắt mì ở soba mọi người ạ, đúng cái sợi soba luôn. Và ở đây thì sẽ có thêm cả rau và thịt. Các bạn nhìn thấy cái rau và thịt nó thái miếng rất là to luôn này. Rồi, bây giờ thì có vẻ trong đây khá là nhiều rau, nên là mình sẽ chắt nước sôi vào.
Nhưng mà nếu mà trong đây có rau rồi thì đây sẽ là gói gì nhỉ? Ui, ui. Đây là cái gói khô, gói gọi là rắc lên trên gói mì. Ôi phải giữ lại cái này một chút chứ không phải là gói hút ẩm mọi người ơi. Rồi, bây giờ thì mình sẽ chế nước sôi vào trong cái hộp này. Bởi vì nước sôi này lát nữa mình cũng sẽ đổ đi thôi, nên là mình cứ cho đầy đầy vào mọi người ạ, để cho nó chín cái mì. Rồi, và đóng lại. Ôi nhưng mà có 3 phút thôi mà giả vờ vừa thôi mọi người ạ, không được vừa đây. Ok, sau khi mà đợi khoảng 3 phút xong, nên đợi trong khoảng 4 phút rồi, thì mình sẽ đến bước thứ 3 là mình sẽ xé cái đầu này ra để nó có một cái rãnh này để có thể chắt nước đi. Ở trong đây có những đây các bạn nhìn này. Đó, tức là bên Nhật họ rất là tỉ mỉ về chi tiết luôn, mình xé ra rất là cẩn thận và tiện thế này cơ mà. Đó, không chảy ra một cái gì ngoài luôn. Đó, cái sợi mì nó đã chín rồi. Và bây giờ thì mình sẽ cho các cái gói gia vị của nó vào. Ở trong đây thì mình sẽ có một gói này là gói sốt mọi người ạ. Mình cắt nha. Đây là cái gói sốt trộn của cái mì yakisoba này. Thơm quá. Đấy, trộn đều nó lên này. Nó ngấm luôn. Thơm quá. Ê, ui thơm lắm ấy. Cái sốt này thơm lắm ấy. Đó, trộn đều nó lên mọi người ơi. Cái mì Nhật thì nó có một cái đặc điểm mà có thể là các bạn sẽ không để ý, nên là nhiều khi không có đồ để ăn. Đó chính là trong đây thì không có thìa dĩa bằng nhựa. Nó không có đũa gỗ luôn. Bởi vì ở trong đây Ninh không biết là họ liên quan đến môi trường hay như thế nào, nhưng mà thực sự là không có. Tất cả các hộp mì của Nhật luôn. Thì nữa mình mở ra thì các bạn sẽ thấy. Rồi, bây giờ thì mình sẽ rắc vào đây cái này. Phí quá. Đỉnh không? Đây không biết là đây là các loại rau thập cẩm ấy. Ta-da! Đây mọi người ạ, nhìn ngon không? Siêu hấp dẫn, siêu to khổng lồ. Đây, mình sẽ ăn thử nhá. Thật ra thì trộn xong các bạn nên ăn luôn cho nó nóng. Mời cả nhà cùng ăn trưa, ăn tối, ăn đêm với Ninh ạ. Vị khá là ngon. Nhưng mà cái sốt yakisoba này nó thiên về mặn. Thật ra thì mặn này không phải là mặn riêng về cái mì này, mà Ninh nghĩ là cái khẩu vị của người Nhật lúc mà hồi Ninh sang nó cũng hơi mặn so với khẩu vị của mình. Kể cả mì udon hay là mì soba đều thế. Ăn thử miếng thịt trong đây là thịt gì nào. Thịt gì ấy mọi người ạ. Ngon nhưng mà hơi mặn. Nên có mua được cái chai trà sữa này ở cái siêu thị đấy luôn, nên là nên sẽ uống. Cái trà sữa này của Kirin cũng ngon. Cái Kirin là một cái hãng nước, một cái hãng gọi là sản xuất đồ uống rất là nổi tiếng. Mà cái đợt mà đi Nhật thì mình cũng đã quay clip đi vào trong cái nhà máy Kirin bia để xem rồi đấy mọi người. Nhẹ hết cả bụng. Đây, ăn 1-2 miếng nữa xong rồi mình sẽ chuyển mì nha. Mời mọi người nhá. Ra bắp cải mọi người ạ. Lúc mà chắt nước ấy, mọi người để lại một chút nước thì nó hòa vào cái sốt đấy, nó sẽ đỡ mặn hơn. Ok, đổi mì. Tiếp theo chúng ta sẽ chuyển sang cái mì này. Đó chính là cup noodle mọi người ạ. Ninh sẽ bóc thử ra xem cho mọi người xem là tại sao cái mì này nó lại hot nhé. Thật ra nó không hot nhưng mà nó như kiểu hảo hảo ở Việt Nam ấy, rất là ai cũng sẽ ăn ấy. Mỗi một cái vị nó sẽ có một cái màu khác nhau nha mọi người. Thì đây là cái vị seafood, nó có cái màu xanh này. Đó, và trên đây thì các bạn có thể nhìn thấy là nó sẽ có thanh cua, có mực, đây là bạch tuộc hay mực ấy, bạch tuộc, ngô, rau và mì.
Ok, đây. Ta-da, thôi cũng đừng mở hết mọi người ạ. Tức là mọi người ạ, ở trong đấy nó sẽ không phải là những cái gói nhỏ nhỏ nữa, mà nó là nguyên miếng. Như cái ngô này, rồi rau này, rồi thanh cua này, rồi mực, và thậm chí là muối. Thậm chí là họ sẽ không cần sử dụng những cái gói muối nhỏ, mà họ cho thẳng muối vào trong đây. Nên rất là khuyến khích những cái này luôn. Nó không có nhiều túi ni lông, nó cũng không có đồ nhựa, cũng như là những cái đũa gỗ nhỏ. Về nhà mà có thể tự ăn được. Theo như hướng dẫn mà mình nhìn ở trên đây thì nó không có hướng dẫn tiếng Việt mọi người. Thôi thì mình cứ để khoảng 4 phút đi. Rồi, cái của Nhật thì nó khá là tiện. Một cái là nó sẽ có một cái này để mình bẻ xuống, nó móc được vào đây luôn mọi người ạ. Nên là sẽ giữ được. Ok, 3 phút trôi qua. Ta-da! Ui, các bạn nhìn thấy không? Nó đã nở lên gần hết rồi. Ngô này thì cũng chỉ là ngô bột thôi, nhưng mà nó nở lên rồi. Thanh cua này, hành này, rau này. Thơm quá. Ok, Ninh nghĩ là được rồi đấy. Đây mọi người ạ, đây là cái ly mì của Ninh. Ui, các bạn thấy không? Đây có lẽ là một trong những cái hộp mì mà cái topping của nó Ninh thấy là to nhất trong tất cả các loại mì mà Ninh từng ăn mọi người ạ. Ok, nào, mời mọi người nhá. À, cho xin miếng nước đi đã. Ngon luôn. Ui, vị hải sản. Cái hãng mì Nissin này cho ra cái cup noodle ấy, thì cái noodle nó có 3 cái loại rất là nổi tiếng vị. Đó chính là vị truyền thống này, vị seafood và vị curry. Thì Ninh, cái đợt sang Nhật thì Ninh có thử cái vị curry chứ chưa thử vị hải sản. Nhưng mà thực sự là ngon. Cái nước nó ngon lắm ấy. Mà cái sợi mì này, sợi mì này nó không vàng khè mà nó trắng trắng. Thì maybe là cái dầu chiên của họ ok đúng không? Sợi mì ăn rất là dai luôn. Nên sẽ ăn thử mấy cái topping này. Ngon, đúng vị hải sản, mặc dù cũng biết nó là bột thôi mọi người ạ. Đâu, thử cái miếng đây, bạch tuộc đây mọi người, hay mực. Có vẻ nó là thật hay sao ấy? Được làm khô hay sao ấy? Ngon. Mì này ngon đấy mọi người ạ. Ninh cũng không nhớ cái giá của nó lắm. Để hôm nào qua Tomibun Ninh check lại giá cho Ninh bắn lên màn hình lại. Đây, cho các bạn xem. Ngon quá. Ninh có một cái sở thích là ăn mì không cần nhai, nhưng mà như thế không tốt cho sức khỏe đâu. Ok, tóm lại, mì Nissin cup noodle ngon, vị seafood ngon. Để thay đổi không khí một chút, sau hai cái mì chúng ta sẽ đến với cái hoành thánh này mọi người ạ. Hoành thánh này là của hãng mì Maruchan. Không phải hãng mì Maruchan, nó là của hãng Maruchan. Thì cái Maruchan cũng là một trong những cái ông trùm trong ngành cái công nghiệp này. Nếu mà Nissin nó đứng thứ nhất ấy, thì Maruchan chắc là phải đứng thứ hai hoặc thứ ba gì đấy. Và cái vị này là vị đây là hoành thánh vị xì dầu mọi người ạ. Đấy, mình sẽ bóc nó ra cho mọi người xem. Cái hộp này nó bé lắm ấy. Đây. Và nắp của nó là nắp nhựa. Nắp nhựa. Đó. Đây có vẻ là túi rau hoặc là túi gia vị gì đấy. Và trong đây sẽ có 1 này, 2 này, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9 miếng. Với cả có rất là nhiều những cái nhỏ nhỏ. Nên nghĩ là trứng hay là cái gì ấy mọi người ạ. Vàng vàng ở phía bên trong. Ok, bây giờ thì mình sẽ chế nước sôi. Nhưng mà hướng dẫn sử dụng bao nhiêu phút. Hoành thánh đây là một cái gọi là lạ nhá. Đây này, Ninh nhìn vào các cái bước và tự dưng đến cái bước này nó có một con số 3 này, tức là 3 phút. Và mình cho 200ml. Trời ơi, Ninh nghĩ là Ninh sẽ bỏ cái gói gia vị này vào luôn. Ui, 200ml mà cho từng này gia vị vào có mặn không ta? Không. Làm theo hướng dẫn. Trong đây thì có cả hành luôn mọi người ạ. Mình sẽ cho 200ml nước. Và đợi trong vòng 3 phút. Hơn 200ml rồi. 53.000. Ui, đắt nha.
9 miếng hoành thánh 53.000 là đắt nha. Nhưng mà thôi mình cứ thử xem có ngon không. Nếu mà ngon thì nó như cái mì UFO với cả mì cup noodle lúc nãy thì nó cũng khá là đáng đồng tiền. Ok, đã được 3 phút rồi. Bây giờ thì mình sẽ mở nó ra nhé. Ta-da! Cũng thơm, nhưng mà cái mùi thơm này là mùi thơm thanh thanh. Đây, những cái hoành thánh nó đã nở ra rồi. Nó cũng nhỏ nhỏ xinh xinh thôi mọi người ạ. Đó. Và phía bên trên này Ninh đoán là trứng. Nước này cũng ngon nha. Nó thanh thanh. Vị xì dầu nhưng mà Ninh cho hơi nhiều nước nên là nó hơi nhạt. Đáng nhẽ thì cho đến cái vạch ở trong đây thôi. Cho thử miếng nữa nhé. Hơi ít nhân. Vỏ thì mềm đấy, nhưng mà hơi ít nhân mọi người ạ. Hay là hoành thánh kiểu Nhật nó thế. Ninh chưa ăn thử nhưng không biết bạn nào biết thì comment, nhưng mà nó ít nhân quá. Đây, một cái miếng hoành thánh mà các bạn nhìn nhân này khoảng 1 cm. Ít nhân quá, ăn nó chả cảm thấy vị gì ngoài cái bột bánh thôi. Đây, để Ninh lấy miếng to nhất, Ninh thử cái đống nhân. Đâu là miếng to nhất? Đây, Ninh sẽ thử xem cái vị nhân này chính xác nó như thế nào. Nó mặn như là mắm tép ấy, mắm tép chưng thịt ấy. Nói chung là Ninh không thích cái hoành thánh này lắm mọi người ạ. Ăn nó vui mồm ấy, nó cũng chẳng ngon đấy, không ngon. Thứ tư, chúng ta sẽ thử đổi vị tiếp với một loại mì nữa, đó chính là mì udon. Udon cũng là một trong các loại mì rất là nổi tiếng của Nhật. Ở Hà Nội thì Ninh thích nhất là ăn udon ở Marukame Udon, rất là ngon luôn. Còn đây là, với cả bình thường khi mà ăn udon ấy, họ sẽ ăn kiểu nó thanh thanh ấy, hoặc là những cái udon kiểu nó có trứng, các thứ trứng với cả bò, nói chung là khá là ngon. Nhưng mà cái vị ngày hôm nay Ninh chưa bao giờ thử, đó chính là udon vị cà ri mọi người ạ. Udon vị cà ri này thì chắc chắn là nó sẽ không phải vị đấy rồi. Đây, cái hộp của nó như thế này mọi người ạ. Xinh không? Ngược à? Ta-da! Cái này, ui, phải để nước sôi tận 5 phút nha mọi người ơi. Ninh đã biết tiếng Nhật. Đây, mình sẽ bóc ra cho mọi người xem. Cũng chỉ bóc một nửa thôi. Đó. Ở trong đây, đây là gói súp. Đây là gói rau củ mọi người, có cả đậu. Đây là đậu hay gì nhỉ? Có cà rốt này, rong biển à, hay cái gì ấy. Đây, cái gói nó như thế này các bạn ạ. Và cái sợi mì udon, các bạn nhìn là nó khác hoàn toàn so với cái sợi soba, bởi vì udon là cái sợi dày và nó rất là to bản. Bây giờ mình sẽ cho nước vào. Trong tất cả các cái hộp mì nó đều có một cái mức vạch ở đây này. Mọi người có thể đổ lên đến đấy thôi là nó đã được rồi. Đấy, đóng nắp vào. Nhờ bỏ rau củ. Đúng rồi, quên mất không bỏ rau củ vào các bạn ạ. Xong bây giờ phải làm sao nhỉ? Nhở, mình bị dở hơi rồi, không cho gói muối vào luôn. Nhưng mà udon cà ri này là trộn hay là nước? Chết rồi, gói này Ninh hơi fail mọi người ạ. Ok, 5 phút rồi, Ninh sẽ bóc nó ra. Ui, nó nở ra hay là tại vì mình đổ hơi nhiều nước nhỉ? Đây mọi người ạ, cái tô mì udon cà ri của mình đây. Rất xin lỗi hãng mì nếu như mì này là mì mà phải chắt bớt nước đi xong mới trộn nhá. Đầu tiên Ninh sẽ trộn hết nó lên này. Các bạn nhìn thấy cái bò nó nở không? Đây, đây là miếng bò này. Nó nở ra to như thế này. Đó, ở trên đây thì chắc đây là đậu thật rồi. Mà hay kiểu có trong súp miso các thứ ấy. Đầu tiên thì Ninh sẽ nếm thử nước nha. Vừa ok, cứ hút nước lại lên mì nhá. Nước udon ngon, nước cà ri ngon, nó không bị đậm quá đâu. Thật ra thì nó vẫn hơi thiên về vị mặn, nhưng mà cái mặn này nó không mặn giống như cái mì lúc đầu mình ăn. Đây, cái sợi udon đây mọi người ạ, nó to hơn và nó dẹt, sợi bản to luôn đấy. Sợi này ngon, nó không được như cái sợi udon tươi, nhưng mà nó khá là ngon mọi người ạ. Ui, cái thịt nó ngon luôn, rất là đẫm gia vị luôn. Với cả Ninh có tìm hiểu ấy,
Trong văn hóa người Nhật khi mà người ta ăn ấy, cái tiếng hút của người ta rất là to, đặc biệt là tiếng hút mì. Tại vì như thế nó mới tỏ ra được kiểu là ngon ấy. Kiểu tôi đang ăn rất là ngon. Thể hiện, tức là văn hóa của người Nhật nó có rất là nhiều cái nó nhỏ thôi, nếu mà mình để ý thì sẽ thấy nó rất là hay. Hay hay không thì cũng không biết, tại vì nhiều người không thích ăn phát ra tiếng lắm. Cái đậu này cũng ngon. Ngon đấy. Không biết là các bạn khi biết cái giá này các bạn có thấy ngon nữa không? Bởi vì cái hộp mì này tận 85.000. Đắt. Đấy, ăn xong bát mì ngon, cuộc đời nó hửng nắng, trời nắng chang chang lên rồi. Ngon ý. Cái hộp mì này với hộp mì cup noodle cho đến thời điểm hiện tại là hai hộp mì mà Ninh thích nhất. Đã quá. Ok, hộp này ngon, nhưng mọi người nhớ cân nhắc giá khi mà mua nha. Nét chưa nhỉ mọi người nhỉ? Đây, cái mì cuối cùng của chúng mình đó chính là mì Lee Rau Diếp Tan Men. Mì này thì là của một cái hãng mì khác. Thời gian nãy giờ Ninh ăn 3 hộp mì Nissin, Ninh cảm thấy rất là ok và bảo tại sao mà nó lại trở thành một cái ông trùm lớn nhất. Còn đến với Ace Cook này cũng là một cái hãng mì mà ở Việt Nam thực sự là rất là quen thuộc rồi. Ví dụ như là Hảo này, mì quốc dân của mình mà nó chiếm đến 40-50% thị phần cái đồ hộp mì này. Nhưng mà ở bên đấy thì nó thực sự không nó cũng lớn, nhưng mà nó không phải là một trong những cái hãng mà quá là nổi tiếng như cái hãng kia. Đó, thì mình có lấy thử một hộp, bởi vì hộp này thì cũng không thấy ở Việt Nam bán, mà ở trong siêu thị Nhật mới có thôi. Thì xem nó như thế nào. Cái nắp mì này thì có tên là Dosaki Yasai Shio Tanmen. Ninh không biết là Ninh đọc có đúng hay không mọi người ạ. Đó, nhưng mà thật ra cái hộp này thiết kế cũng khá là xinh. Bây giờ thì mình sẽ bóc ra cho mọi người xem. Wow, lộ tùng phèo ở trong lên rồi. Đây, cũng có muối sẵn. Cái này thì ui, nó cũng giống với cả cái cup noodle đấy. Này, à không, thật ra là mì Lee nào nó chả thế. Nhưng cái này hình như hơi ít hơn hẳn nhỉ. Ít quá. Ở trên thì nó có muối rồi, mọi người thấy muối không? Còn ở trong hộp này thì có rau củ với cả các loại đồ khô. Ok, cũng được đấy. Trong đây thì không có thịt. Ui, vị muối này nó hơi muối ấy. Nên sẽ đổ nước vào. Lúc đầu Ninh nhìn mì này cứ tưởng là mì chay, nhưng hóa ra là xem thì nó vẫn có chiết xuất từ thịt mọi người ạ. Mì Nhật các bạn thấy tiện không? Mình không cần phải đặt dĩa như mì Việt Nam là hay phải đặt dĩa. Tại vì cái chất giấy in này của Nhật nó khác. Ok, chúng ta cùng đợi 3 phút. Chúng ta cùng đợi 3 phút. Ninh nghĩ là được rồi đấy. Mình thích ăn nó tái một chút. Ta-da! Rau củ nó ở dưới hết rồi mọi người ạ. Nên là bây giờ mình sẽ đảo nó lên trên. Đấy. Đúng là nhìn không khác gì một hộp mì chay luôn. Nên có đảo lên một thìa một lượt thôi mà các bạn nhìn thấy cái đống rau củ nó nhiều không? Thực sự là mì này rất là nhiều rau. Ở trên đây ghi rau riết mà mình nhìn thì hơi giống rau bắp cải mọi người ạ. Cho thử nếm nước nhé. Nước này lạ ngon nha. Đúng là nó hơi thiên vị muối nhưng nó không mặn. Nó kiểu muối thanh ấy. Ui, mì này được đấy. Ace Cook. Đây. Ui. Sợi mì rất là dai. Công nhận cái mì này nó thanh. Cái sợi nhỏ như hào nhưng nó không bị mặn rồi ạ. Mình ăn thử rau mà không biết là rau gì. Rau bắp cải. Bắp cải không để là salad được. Các bạn cảm thấy rau các bạn thấy nó rất là ngọt nhé. Ngô cũng ngọt, rau cũng ngọt. Luôn là đâu nóng tới đấy. 5 miếng là hết hộp mì này mất. Đấy, rõ là cái sợi mì ở đây nó ít mà. Hay là tại mình ăn nhiều quá nhỉ? Mình đâu có ăn nhiều đâu. Ok, vậy là ngày hôm nay thì Ninh đã thử với các bạn 5 hộp mì, 5 hay 6?
5 hộp mì Nhật Bản mà mình mua ở siêu thị Tomibun. Thì tất cả các loại mì đều ngon, đều ok. Tuy là cái giá hơi cao nhưng mà Ninh nghĩ là các loại mì ok. Và trong đấy thì Ninh thích nhất là cup noodle seafood này, Ninh thích cái udon curry này, và Ninh thích cái cuối cùng là cái A-scoop, cái mì ly rau diếp tanmen. Đó, thì đấy là 3 cái loại mà Ninh nghĩ là thực sự các bạn nên, nếu mà đến siêu thị Nhật các bạn có thể tìm để mua, bởi vì thực sự nó rất là ngon. Mỗi tội giá hơi cao thì Ninh cũng nói rồi. Còn cái hoành thánh thì không ok lắm, cái hoành thánh không đáng tiền mua lắm. Cái yakisoba UFO thì cũng ngon nhưng mà hơi mặn, cái vị nó hơi thiên kiểu mặn ấy. Đấy, thì các bạn có thể cân nhắc một chút. Với những các bạn nào khẩu vị mặn thì có thể xem. Còn bây giờ thì chắc đã đến lúc phải kết thúc clip rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hy vọng các bạn đã có những gợi ý thật là vui trong ngày hôm nay. Đừng quên like, share, subscribe kênh YouTube của Ninh, cũng như là follow Ninh trên Instagram và fanpage Ninh Eating, cũng như là bản đồ ăn. Xin chào và hẹn gặp lại, bye bye.